Triệu Lệ Dĩnh chia sẻ ảnh sinh nhật lần thứ 38 với nụ cười ngọt ngào và đáng yêu, ôm chầm lấy bạn bè trong bức ảnh thể hiện niềm vui của cô. Triệu Lệ Dĩnh đã đón sinh nhật lần thứ 38 cùng hội bạn thân. Chiếc áo 2 dây đen kết hợp với mái tóc ngắn mang đến vẻ ngoài rạng rỡ và đáng yêu, khơi dậy sự pha trộn giữa chân thành và ghen tị nơi người hâm mộ. Trong khi buổi gặp mặt riêng tư thể hiện sự chân thành kín đáo, thì việc chia sẻ trên mạng xã hội lại càng thắt chặt tình cảm, đồng thời khơi dậy những tranh luận, làm thế nào để người nổi tiếng cân bằng giữa cuộc sống cá nhân và công việc. Chỉ có sự quan tâm chu đáo mới có thể tạo nên sự ấm áp lâu dài. Một bức ảnh sinh nhật ngọt ngào khác đã xuất hiện trong làng giải trí. Triệu Lệ Dĩnh lặng lẽ đăng ảnh nhóm cùng hội bạn thân lên trang mạng xã hội cá nhân, kỷ niệm sinh nhật lần thứ 38. Trong ảnh, cô đội mũ sinh nhật, để tóc dài ngang vai, mặc áo 2 dây đen kết hợp với chân váy sáng màu và khoác áo khoác trắng. Nụ cười rạng rỡ như một đứa trẻ vừa được ăn bánh kem, cô vẫn dễ dàng nhận ra ngay lập tức. Khoảnh khắc người hâm mộ tràn ngập bình luận trên màn hình, phần bình luận bỗng chốc trở nên sôi động, và những bức ảnh này không chỉ của riêng Triệu Lệ Dĩnh. Một số người bạn cũng chia sẻ những khoảnh khắc khác nhau từ cùng một cảnh quay, một cảnh cô ấy ôm một người bạn thân, vai tựa vào ngực bạn, một cảnh khác, cằm tựa một tay, tay kia tựa vào cổ bạn, tạo dáng vừa tinh nghịch vừa thân mật. Những hình ảnh này chân thực và ấm áp, một số người cho rằng ngay cả người nổi tiếng cũng có thể có được niềm vui giản dị này, chân thật hơn bất kỳ bức ảnh chỉnh sửa nào. Phản ứng của người hâm mộ rất trái chiều, hầu hết đều gửi lời chúc phúc chân thành, hy vọng cô ấy khỏe và mong chờ bộ phim mới. Những người khác tập trung vào số ít người bạn được chụp ảnh cận cảnh, thốt lên, ghen tị quá. Sự ghen tị này pha lẫn tính chiếm hữu đặc biệt của một người hâm mộ. Sự gần gũi giữa thần tượng và bạn bè trên mạng xã hội luôn khơi dậy những cảm xúc tương tự. Bạn có cảm thấy hơi ghen tị khi thấy thần tượng của mình được người khác ôm không? Nhìn rộng hơn, những cảnh quay này phản ánh hoàn hảo hai xu hướng hiện tại trong ngành giải trí. Thứ nhất là sự phổ biến ngày càng tăng của sự chân thành giản dị, những buổi tụ tập nhóm nhỏ tự phát có nhiều khả năng được ủng hộ hơn là những buổi chụp ảnh và quảng cáo gian dượng. Thứ hai, các nền tảng xã hội khuếch đại sự phơi bày đời tư, một bức ảnh đời thường có thể thu hút hàng triệu lượt xem. Lượng người hâm mộ của Triệu Lệ Dĩnh luôn lên đến hàng chục triệu và mỗi động thái của cô đều tạo ra lượng truy cập. Khi bạn bè chia sẻ ảnh, chúng cũng được chia sẻ lại, tạo ra một phản ứng dây chuyền. Những bức ảnh sinh nhật như vậy có ý nghĩa gì đối với chính các nghệ sĩ? Đối với những người của công chúng, việc thể hiện đời tư vừa là cách thể hiện sự trân trọng dành cho người hâm mộ, vừa là con dao hai lưỡi. Sự chân thành có thể gắn kết mọi người lại gần nhau hơn. Khi quyền riêng tư bị xâm phạm, nó sẽ dẫn đến những cách hiểu phóng đại. Một số người coi những bức ảnh nhóm này là sự phô bày đời tư, trong khi những người khác lại coi chúng là sự chia sẻ xã hội tự nhiên. Cả hai cách hiểu này cùng tồn tại trong ngành giải trí, ranh giới vốn dĩ rất mờ nhạt. Khi nói đến công việc của cô, người hâm mộ quan tâm nhiều hơn đến vị thế chuyên môn của cô. Nhiều bình luận viết, miễn là Dinh Bao vui vẻ và mong chờ bộ phim mới của bạn. Đây là hình thức ủng hộ thiết thực và nhẹ nhàng nhất. Cuối cùng, công việc của một ngôi sao tự nói lên tất cả. Những khoảnh khắc riêng tư thường xuyên có thể duy trì sự nổi tiếng, nhưng cuối cùng, chính chất lượng của một tác phẩm mới là thứ giữ chân người xem. Chúng ta có nên chia sẻ quá nhiều về cuộc sống của mình không? Làm thế nào để cân bằng giữa cuộc sống cá nhân và công việc? Đây là những câu hỏi mà bất kỳ người nổi tiếng nào cũng phải đối mặt. Đây là một cảnh nhỏ, một góc nhà hàng được thắp sáng bằng ánh đèn dịu nhẹ, một chiếc bánh đang ăn dở trên bàn, vài ly champagne vẫn còn sủi bọt. Triệu Lệ Dĩnh và bạn bè cô ấy thay phiên nhau cười đùa và chụp ảnh cho nhau, thỉnh thoảng điện thoại lại nhấp nháy. Cảnh tượng này rất giống một buổi tụ tập với hội bạn thân. Điểm khác biệt duy nhất là nhân vật chính có thêm hào quang của người nổi tiếng và đám đông người xem đã tăng lên hàng chục triệu. Cảm giác xa cách này vừa gợi lên nỗi khao khát vừa thoáng chút đau lòng. Từ Hoa Du Ký đến Ngôi Nhà Hạnh Phúc, Triệu Lệ Dĩnh đã chứng minh con đường thành công của những diễn viên không chuyên. Những lời chúc mừng trực tuyến nhân dịp sinh nhật lần thứ 38 của cô cho thấy cô tự tin gác lại chuyện gia đình với công việc và giải thưởng đã đạt được. Cô hiểu rằng nhịp sống phải nằm trong tay mình. 10 năm trước, bộ phim Hoa Du Ký đã tạo nên cơn sốt trong thế giới anh hùng bất tử với đôi mắt trong veo, giúp Triệu Lệ Dĩnh khẳng định vị thế là ngôi sao hàng đầu. Bây giờ, khuôn mặt cô ấy không còn trẻ con nữa và trong trẻo hơn. Trong 4 năm qua, cô đã dần bình tĩnh lại sau cuộc ly hôn và năm ngoái cô đã giành được 4 giải thưởng liên tiếp. Tuy nhiên, trong vài tháng trở lại đây, cô đột nhiên nghỉ hưu và không có dấu hiệu nào cho thấy cô sẽ tiếp tục đóng phim. Khung cảnh xa hoa tại bữa tiệc sinh nhật này chắc chắn đã chứng minh sự tự tin của cô sau 5 tháng biến mất. Xem ra lời Phùng Thiệu Phong nói không sai, lời chúc mừng sinh nhật lần thứ 38 từ khắp nơi trên Internet. Hôm nay lại là ngày 16 tháng 10 và Triệu Lệ Dĩnh đang kỷ niệm sinh nhật lần thứ 38 của mình. Ngay sau nửa đêm, hãng phim đã gửi tin nhắn chúc mừng đúng lúc. Câu thơ Từ Hoa đến Nở đã gây được tiếng vang với nhiều người hâm mộ.
Bìa sinh nhật động làm từ ảnh cô ấy và hoa có kết cấu như một bức tranh sơn dầu, trông rất quyến rũ. Các nền tảng như Pen và Gili cũng xếp hàng để gửi lời chúc phúc. Sự hiểu biết ngầm này thực chất là kết quả của quá trình hợp tác chặt chẽ của cô với nền tảng này trong nhiều năm. Bây giờ, để xem một bộ phim có được yêu thích hay không, tốc độ phát sóng trên nền tảng này vượt quá 10.000 là một chỉ số quan trọng. Sau khi lột xác, Triệu Lệ Dĩnh đã có thói quen chi hơn 10.000 nhân dân tệ. Đến năm 2022, hạnh phúc cho 10.000 ngôi nhà đã vượt qua mốc 10 tỷ. The Wind Blows in By Summer thậm chí còn mạnh mẽ hơn, trực tiếp đưa cô lên ngôi vị nữ diễn viên chính xuất sắc nhất tại cả giải thưởng Fashion, Apsara và Golden Eagle. Cả sự nổi tiếng và danh tiếng đều rất áp đảo. Năm ngoái, Du Hành cùng Phượng Hoàng cũng đạt được một số thành công nhỏ. Nó đã vượt mốc 30.000 lượt xem chỉ sau 25 giờ đăng tải. Bạn phải biết rằng, Choi Yao, cực kỳ nổi tiếng năm nay đã đạt được kết quả này chỉ sau 6 ngày. Ngay cả khi anh ấy chỉ xuất hiện với vai trò là người dẫn chuyện bằng giọng nói trong năm nay, anh ấy vẫn có thể tạo nên sự chú ý. Cô cũng trở thành diễn viên đầu tiên đạt mốc 10.000 trên 4 nền tảng. Những thành tựu như vậy đã khiến cho sự hợp tác giữa nền tảng và cô ấy trở thành mối quan hệ đôi bên cùng có lợi, và việc gửi lời chúc mừng sinh nhật đến cô ấy là điều tự nhiên. Lời chúc phúc của người hâm mộ rõ ràng rất chu đáo và thực sự làm tôi ấm lòng. Internet tràn ngập những tin nhắn chúc mừng sinh nhật, hầu hết đều thể hiện lời chúc tốt đẹp này. Một số người đang làm video, ghép từng khung hình ảnh của các nhân vật như Đồng Đóa Đóa, Thời Trẻ trong Đám Cưới Vàng, Lục Trinh trong Chuyện Lục Trinh, Minh Lan trong Minh Lan Chuyện và Giả Tiểu Đóa trong Thế Gian, cho thấy quá trình trưởng thành của họ. Hiện tại, cô bé trong video vẫn còn là một diễn viên nhỏ và trông khá trẻ, nhưng tôi tin rằng cô bé chắc chắn sẽ nổi bật trong tương lai và để lại ấn tượng sâu sắc cho mọi người. Người hâm mộ đã luôn đồng hành cùng cô và chứng kiến sự trưởng thành của cô, đồng thời Triệu Lệ Dĩnh cũng không ngừng nỗ lực qua từng vai diễn, ngày càng trở nên mạnh mẽ hơn. Nền tảng này đã sử dụng nhân vật này để chúc mừng sinh nhật cô, đồng thời cho phép người hâm mộ sử dụng nhân vật để kết nối quá trình phát triển của cô. Chuỗi chi tiết này cũng phản ánh việc cô tự tin biến mất trong 5 tháng. Sự tự tin để biến mất trong 5 tháng. Có thông tin cho rằng vào tháng 5 năm nay, 4 năm sau khi ly hôn, chị Triệu một lần nữa đứng đầu danh sách tìm kiếm hot với mối quan hệ mới của mình. Người gây ra scandal lần này không ai khác chính là vị đạo diễn từng hợp tác với cô trong bộ phim Tâm Tư của Kiều Yến. Chỉ cần nhìn vào hoàn cảnh gia đình và tuổi tác của người đàn ông này, cùng những cư dân mạng kêu gọi hòa giải trong phần bình luận của Phùng Thiệu Phong, không khó để nhận ra rằng mọi người đều khá bất mãn với thái độ của Triệu Đức Âm. Đáp lại, người đàn ông không hề có phản ứng gì và im lặng từ đầu đến cuối. Triệu Lệ Dĩnh trả lời suy đoán một cách ngắn gọn và rõ ràng bằng 3 từ. Chỉ là lời lẽ của cô ấy hơi gay gắt nên cô ấy đã ngay lập tức xóa 3 bài đăng gây tranh cãi trên blog. Tháng này, bộ phim In the World mà cô quảng bá trong thời gian cô gặp rắc rối về chuyện tình cảm đã chính thức được phát sóng. Tiếc là phim này chỉ ngắn ngủi, kết thúc sau vài ngày phát sóng. Một số tình tiết khiến tôi hơi choáng váng và mức độ phổ biến cao nhất chỉ hơn 7.000. Cô chỉ đăng một vài cập nhật để quảng bá cho chương trình The Source Garden được phát sóng vào tháng 6. Cô ấy đã không xuất hiện trong các hoạt động nhóm trước đó. Suy cho cùng, tính đến ngày sinh nhật của cô bé đã mất tích được khoảng 5 tháng. Bộ phim hoặc phim truyền hình mới nhất của anh là City Builder và anh không tham gia bất kỳ bộ phim nào kể từ đó. Trong thời gian này, một số người cảm thấy phản ứng đối với In the World chỉ ở mức trung bình. Sau khi phát sóng, một số người lại bàn tán về The Source Garden đã giúp Dương Mịch nhận được nhiều lời khen ngợi, và một số người khá tò mò về sự im lặng của cô trong hơn 5 tháng. Trên thực tế, cô ấy chưa bao giờ bị lãng quên. Vào ngày trước sinh nhật, Triệu Lệ Dĩnh chỉ tham dự một sự kiện nhưng cô lại liên tiếp lọt vào danh sách tìm kiếm hot. Những chiếc khuyên tai hình trái tim quá khổ này đã trở nên phổ biến khắp nơi. Trong sự kiện, cô cũng thẳng thắn giải thích lý do phải giảm tốc độ. Nhiều người sẽ tự đưa ra quyết định vào những thời điểm quan trọng trong cuộc đời. Tôi nghĩ việc đồng hành cùng gia đình không chỉ là lời nói suông. Trước đó, cô đã bị chụp ảnh khi đang đưa con trai ra ngoài chơi và cô thậm chí còn đưa ra tuyên bố cầu xin giới truyền thông ngừng theo dõi họ. Mức độ quan tâm dành cho gia đình cảm động hơn bất kỳ chủ đề nào khác. Sinh nhật này một lần nữa chứng minh rằng sự tự tin biến mất của cô hoàn toàn xuất phát từ sức mạnh của chính mình. Cô ấy dám sống chậm lại và dành thời gian cho gia đình, và cũng có thể giành được nhiều lời khen ngợi với những vai diễn của mình. Sự sáng suốt và sâu sắc của cô ấy thực sự đáng ngưỡng mộ. Tôi nghe nói rằng ngay khi Giang Nguyên Lộ được phát hành, một số người đã bắt đầu tiết lộ trình độ học vấn của các diễn viên chính, gây ra rất nhiều sự xôn xao. Rõ ràng, so với trình độ của Học viện Điện ảnh Bắc Kinh và Học viện Hí kịch Trung ương thì Triệu Lệ Dĩnh có vẻ kém hơn một chút. Có vẻ như có khá nhiều người tranh luận trong phần bình luận và có rất nhiều tiếng nói thắc mắc. Từ khi nào trình độ học vấn lại trở thành tiêu chí đánh giá một diễn viên giỏi?
Những người có tầm nhìn rộng hơn và sâu sắc hơn có thể thấy rằng con đường đến với danh vọng của Triệu Lệ Dĩnh không hề đơn giản và sự cống hiến cũng như nỗ lực không ngừng nghỉ của cô là vô giá. Thực ra, cô không sinh ra trong một gia đình làm nghề mà lớn lên ở vùng nông thôn khi còn nhỏ. Khi lớn lên, bà cũng theo học một trường trung học kỹ thuật. Sau khi tốt nghiệp, cuộc sống của bà khá giống với những người lao động bình thường. Chính tấm poster cuộc thi Yahoo Star Search đã hoàn toàn thay đổi cuộc đời cô. Như tôi đã nói trước đó, bố mẹ cô ấy đã đặt nền tảng vững chắc cho cô ấy. Anh không sợ bị cười nhạo, dám thừa nhận mình không có tài năng. Chính sự dũng cảm này đã giúp anh giành chức vô địch trong đội của Phùng Tiểu Cương. Thật không may, những gì chào đón cô chỉ là nhiều năm đóng vai phụ. Vào thời điểm đó, tác phẩm đầu tay của bà là Đám cưới vàng của Trịnh Tiểu Long. Khi đó, cô bé chỉ là một đứa trẻ, không có bất kỳ sự trang điểm nào, và rất tự nhiên, điều này đã để lại ấn tượng sâu sắc cho đạo diễn Trịnh. Sau này, bà chủ yếu đóng những bộ phim cổ trang và hầu hết các tác phẩm của chị Triệu đều thuộc thể loại này. Một điều không thể không nhắc đến là bộ phim Thần Điêu Đại Hiệp đã làm nên tên tuổi của cô. Vào thời điểm đó, cô cũng trở thành một trong số ít diễn viên bị mắng. Truyền thuyết về Lục Trinh cũng chính là điểm khởi đầu để cô thu hút sự chú ý của mọi người. Sau này, trong các bộ phim như Hoa Du Ký, Sở Kiều Truyện và Minh Lan Truyện, cô đã có những bước tiến vững chắc, từng bước một và ngày càng trở nên vững vàng hơn. Vì vậy, trong lòng Trịnh Tiểu Long, Triệu Lệ Dĩnh không giống như những bông hoa nhỏ hay những diễn viên chỉ dựa vào ngoại hình để chiến thắng. Mặc dù cốt truyện là hư cấu, Triệu Lệ Dĩnh luôn cố gắng nhập tâm vào nhân vật và cố gắng tìm kiếm những cảm xúc chân thật. Đây cũng chính là lý do vì sao cô có thể tham gia diễn xuất trong Hạnh Phúc Ngàn Mái Ấm. Điều đáng ngưỡng mộ hơn nữa là cô ấy đóng mỗi vai một cách khác nhau, bao quát mọi thể loại. Nếu cô giành được giải thưởng Magnolia một lần nữa, cô sẽ chỉ còn cách giải Grand Slam nữ diễn viên chính xuất sắc nhất một bước nữa. Với công việc trong tay, những giải thưởng đã giành được và vai diễn mang lại cho anh một nhóm người hâm mộ thực sự, tại sao anh không thể làm việc chậm lại một chút? Sự tự tin bình tĩnh này đã được Phùng Thiệu Phong thể hiện rõ qua một câu nói. Phùng Thiệu Phong nói đúng, số phận của hai con người gắn liền với hai tác phẩm này. Sau khi gặp nhau qua bộ phim Tôn Ngộ Không 3, cả hai đã nhiều lần xuất hiện trước công chúng. Vào khoảng năm 2017, một số tin đồn bắt đầu lan truyền về họ. Vài tháng sau khi bộ phim hoàn thành, họ trở lại đoàn làm phim Knowing. Lúc này, tình cảm giữa hai người đã trở nên rất sâu sắc. Sau đó, có tin tức Triệu Lệ Dĩnh đã mang thai. Tháng 10 cuối cùng cũng đến, và 7 năm trước, vào ngày này, vào ngày sinh nhật của chị Triệu, họ đã chính thức tuyên bố kết hôn. Trong khoảng thời gian đó, sự ngọt ngào giữa hai người gần như tràn ngập. Vừa hay, biết định mệnh lại cực kỳ ăn khách. Cặp đôi trong vở kịch rất hiểu ý nhau, ngoài đời họ cũng là vợ chồng. Người hâm mộ không thể không ăn món ăn khoái khẩu. Ngay sau đó, họ thông báo rằng mình đang mang thai và chính thức trở thành gia đình 3 người. Sau đó, anh kể về khoảng thời gian anh ở bên cô trong chương trình, khuôn mặt tràn đầy tình cảm. Ngay cả khi anh ấy nấu ăn, vợ anh ấy vẫn luôn ở bên cạnh, quan sát anh ấy làm việc. Cách sắp xếp đồ đạc trong nhà tùy thuộc vào sự sắp xếp của Lia Ying. Ngay cả khi bạn đi bằng trực thăng, bạn cũng phải quay video và báo cáo trước. Tuy nhiên, lúc đó, những người tinh mắt cũng nhận ra điều không ổn trong lời nói của Phùng Thiệu Phong. Trên thực tế, cả hai người đều chưa từng tổ chức đám cưới. Còn về chiếc nhẫn, anh vẫn đang chờ vợ tặng. Anh cũng tiết lộ rằng anh đã từng hỏi Triệu Lệ Dĩnh tại sao cô lại kết hôn với anh. Có lần, anh gặp chuyện khó khăn, về nhà ôm vợ khóc. Cô không hề an ủi, chỉ lặng lẽ chờ anh bình tĩnh lại rồi nói, đi thăm con đi. Câu nói có vẻ đơn giản này ẩn chứa sự sáng suốt bên trong của Triệu Lệ Dĩnh. Nguyên tắc của bà rất đơn giản, đừng dựa vào cảm xúc của người khác để điều chỉnh bản thân và đừng tập trung cuộc sống của bạn vào cảm xúc. Ví dụ, sau khi sinh con, cô ấy ngay lập tức lao vào đóng phim. Cô ấy rất quyết đoán trong vụ ly hôn và đã tập trung vào sự nghiệp của mình trong nhiều năm. Phùng Thiệu Phong nhận xét lý do tôi thích cô ấy nhiều đến vậy là vì những ý tưởng của cô ấy rất rõ ràng và chính xác. Có sự khác biệt rõ ràng giữa điều này và tuyên bố, tôi muốn tìm một người có thể kiểm soát tôi. Lần này, tôi chủ động nhấn nút tạm dừng, có thể coi là sự tiếp tục của trạng thái tỉnh táo này. Không giống như những diễn viên phải ngừng hoạt động vì danh tiếng không tốt, sự im lặng lần này của Triệu Lệ Dĩnh là quyết định do chính cô chủ động đưa ra. Không phải vì không có vai diễn nào để đảm nhận, mà vì tôi cố tình dành thời gian cho gia đình. Phùng Thiệu Phong đã đúng, cô luôn là người biết mình muốn gì và dám dừng lại và chờ đợi. Bữa tiệc sinh nhật hoành tráng này tình cờ hé lộ bí ẩn về sự mất tích suốt 5 tháng của Triệu Lệ Dĩnh. Sau khi hoàn thành bộ phim City Builder, Triệu Lệ Dĩnh đã tạm dừng công việc và không đến đoàn làm phim mới để quay phim trong gần 100 ngày. Lúc đó, bên ngoài bàn tán xôn xao, có người nói sự nghiệp của cô đang gặp bế tắc, có người lo lắng danh tiếng của cô sẽ dần đi xuống.
Tuy nhiên, sự kiện trọng đại vào ngày sinh nhật lần thứ 38 của cô một lần nữa chứng minh rằng công việc mới là nguồn tự tin thực sự của cô. Những bình luận trước đó của Phùng Thiệu Phong cũng tạo nên tiếng vang khéo léo sau hơn 5 tháng im lặng.